Xin kính chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh của Cali Sài Gòn và xin chúc cho tất cả quý vị một ngày thật vui vẻ, bình an, hạnh phúc bên gia đình. Và nếu thấy thông tin này hữu ích thì cho mình một cái like, nhấn nút đăng ký kênh cho Cali Sài Gòn. Thành thật cảm ơn tất cả quý vị đã đồng hành với mình từ bao lâu nay. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta sẽ nhắc về những kỷ niệm ngày xưa, những cái ngày mà Úc Cường của chúng ta mới 13 tuổi chập chững lên thành phố lem luốc và đi thi với những bài hát như là Bà Năm, Trên đất dòng mình trồng khoai lang và câu vọng cổ. Lúc đó làm cho ba giám khảo Isaac, Vân Mai Hương và Tóc Tiên phải rúng động vì sự cái chất giọng mà nó cảm xúc của cháu truyền cho ban giám khảo cũng như những người đang lắng nghe. Và trong đó cũng có một bác Cali ở nước Mỹ xa xôi khi nghe cháu casting ở trên màn hình TV. Sao lúc đó mình nói cái giọng bé của cậu bé này sao lạ nhỉ? Nói chuyện thì nó khác, mà khi cất giọng lên thì nó mang lại một cái âm hưởng dân ca, một cái nỗi lòng nó xao xuyết, làm cho ai nghe nó cũng hồi hộp và cũng nó vỡ òa ra cái sự mà cái chất giọng mà phải nói là nó cảm xúc dạt dào, tình cảm nó đến mức độ mà khó thể diễn tả bằng giấy mực lắm các bạn ơi. Mà lúc đó mình nghe mình nói ôi da, hay quá vậy ta ơi, sao có một xuất hiện một cháu bé như thế này đây. Ok, thì hôm nay chúng ta không có nói nhiều về những thứ đó nữa, tại vì tất cả ai cũng biết hết. Thì theo năm tháng dòng đời nổi trôi, dĩ nhiên Úc Cường nhà ta cũng thăng trầm theo năm tháng. Những chuyện vui buồn có đó rồi mất đó, vui đó rồi buồn đó, chứ để lại cho chúng ta có một số người thì bình phẩm cay đắng, một số người lại thương thân phận nổi trôi, bèo dạt mây trôi. Một gia đình nông dân thật thà chất phác của cháu Hồ Văn Cường. Thì cũng như quý vị đa số đã biết rằng mình cũng có làm 3 bài thơ gửi về Việt Nam và trả tiền để cho tất cả các nhạc sĩ, ca sĩ và phòng thu âm minh bệnh làm những cái nhạc phẩm đó để tặng cho cháu Hồ Văn Cường. Bài đầu tiên là Cánh Cò Gò Công. Bài thứ hai là Thương Cậu Út Gò Công mà Độc Lạ Cà Mau thường hay ca. Và dĩ nhiên Cali Sài Gòn cũng đã thử sức với mình bài Thương Cậu Út Gò Công. Và bài thứ ba đó là bài Gò Công Xanh Mãi Ước Mơ. Chắc ít có khán giả biết được bài này, tại vì bài này ít có phổ biến hơn là những bài khác. Nhưng mà giai điệu nó bay bổng, giai điệu nó nhanh, nó trải qua một cái thời gian mà cháu trở lại sân khấu với cuộc đời chúng ta. Hãy cho rằng hãy màu xanh đi, hãy tích cực đi, cuộc đời vẫn đẹp sao mà. Cho nên có cái nhạc phẩm Gò Công Xanh Mãi Ước Mơ, đó cũng là một bài thơ của mình làm. Và cũng nhờ tất cả quý vị đặt tựa đề cho. Mới đầu thì mình lấy tựa đề là Thương Màu Xanh Đọt Chuối, nhưng mà sau nhiều lần gợi ý và tất cả khán giả đã cho mình cái tựa đề là Gò Công Xanh Mãi Ước Mơ. Cho nên mình đã sửa tựa đề này. Bây giờ mình đọc sơ qua cái bài thơ rồi chúng ta nghe lại cái nhạc phẩm này nha. Ai cũng biết cậu Út ngày xưa ấy dáng gầy gò lem luốc tuổi 13, thích đi ca hát đám cưới quê nhà, tiền khách biếu đem về giúp cha mẹ. Tiếng hát Út như nỗi lòng kể lể, câu chuyện buồn bài nhớ mẹ đêm mưa. Gió mùa đông, cơn gió chớm giao mùa, xa Gò Công, Út nhớ đồng ruộng lúa. Câu chuyện buồn là dòng sông mấy thuở, con đò nào không lỡ bến chịu buông. Trao cánh nghiêng thấp thoáng giữa cánh đồng, nhớ làm sao những ngày còn thơ ấu. Út Gò Công nỗi lòng nào ai thấu, cam phận mình im lặng tháng ngày qua. Như con đò dẫu chấp cánh ngàn xa, như con cò dẫu chấp cánh ngàn xa,
vẫn nhớ thương Tiền Giang sông quê mẹ. Mùa xuân về rộn ràng nơi quê mẹ, bao thăng trầm bỏ lại chốn phồn hoa. Cánh chao nghiêng trên đồng ruộng bao la, úp được sống chính mình mùa xuân mới. Tiếng hát úp dẫu ít nhiều thay đổi, nhưng vẫn là tiếng hát đất Gò Công, vẫn thiết tha mang cảm xúc giữa lòng, vẫn miên man ấm tình người viễn xứ. Xin cảm ơn tất lòng mãi gìn giữ tấm chân tình của khán giả muôn nơi. Úc Gò Công là Úc của mọi người, thương yêu mãi áo màu xanh đọt chuối. Vâng, cái bài này thì làm sau khi mà Tết Nguyên Đán của chúng ta có một số anh chị em FC Xanh Đọt Chuối về Gò Công và thăm cô Úc Gò Công, trong đó có một người bạn mà cũng là khán giả mà cũng là một fan thương cháu Cường nhiều lắm, đó là Violet Art, đã có về nơi Gò Công gặp cháu và trò chuyện rất là vui. Mình cũng lấy cảm hứng từ bạn Vi, mình hay gọi tắt là Vi, thì mình cũng lấy cảm hứng từ nơi bạn ấy và suy tư với những dòng chữ viết thành một bài thơ. Và đây chúng ta xin được chia sẻ với nhau nhạc phẩm Gò Công Xanh Mãi Ước Mơ nhé. Nó vừa vui chút xíu ha các bạn ha. Ai cũng biết ngày xưa cầu út dáng gầy gò lem lúc 13, treo cánh nghiêng thấp thoáng giữa đồng, xa làng quê về thành phố mong mơ. Tiếng hát út nói lòng sáng xuyến, câu chuyện buồn trái một dòng sông. Con thuyền nào không sóng vỗ mang tiền đâu, nhớ làm sao ngày thơ yên bình, nhớ làm sao ngày thơ yên bình. Út Gò Công nỗi lòng nào ai thấu, cam phận mình nút đắng ngọt cay. Thương thân cò dù cánh giữa bão sông, cô vương mình bay giữa trời mây. Mùa xuân về rộn ràng khắp nơi, bao thăng trầm bỏ lại chốn chân ai. Úp được sóng giữa mùa xuân mới, tìm lại chính mình giữa bao đổi thay. Tìm lại chính mình giữa bao đổi thay. Xin cảm ơn khắc ghi mãi mãi tấm chân tình khán giả dành cho cò. Út Gò Công út ngoan cùng mọi người, thương yêu mãi màu xanh ước mơ. Quý vị vừa thưởng thức nhạc phẩm Gò Công Xanh Mãi Ước Mơ qua giọng hát của ca sĩ Văn Nhờ. Thơ thì là của Lưu Vĩnh Hạ, tức là của Cali Sài Gòn. Ai cũng biết ngày xưa cầu út dáng gầy gò lem lúc 13, treo cánh nghiêng thấp thoáng giữa đồng, xa làng quê về thành phố mong mơ. Tiếng hát út nói lòng sáng xuyến, câu chuyện buồn trái một dòng sông. Con thuyền nào không sóng vỗ mang tiền đâu, nhớ làm sao ngày thơ yên bình, nhớ làm sao ngày thơ yên bình. Gò Công nỗi lòng nào ai thấu,
mình nuốt đắng ngọt cay. Thương thân cò dù cánh giữa bao sông, cô vương mình bay giữa trời mây. Mùa xuân về rộn ràng khắp nơi, bao thăng trầm bò lại chốn chân ai. Cũng được sống giữa mùa xuân mới, tìm lại chính mình giữa bao đổi thay. Tìm lại chính mình giữa bao đổi thay. Xin cảm ơn khắc ghi mãi mãi tấm chân tình khán giả dành cho cò. Út gò cống út ngoan cùng mọi người thương yêu mãi màu xanh ước mơ. Út gò cống út ngoan cùng mọi người thương yêu mãi màu xanh ước mơ. Vỗ tay quý vị. Vâng, đó chính là nhạc phẩm Gò Công, Xanh Mãi Ước Mơ. Và bây giờ chúng ta quay về quá khứ, có một chút xíu buồn vui lẫn lộn. Quá khứ là một cái chuyện dĩ vãng đã trôi qua rồi, nhưng trong đó có nhiều kỷ niệm buồn vui lẫn lộn. Chúng ta không thể chối từ và chối bỏ sự thật, vì đó tất cả đều là sự thật. Và để nói lên những cái việc đó thì lúc đầu tiên cắm cảnh cho cái cánh cò còn non ớt, còn non yếu của cậu bé Gò Công này, khi mà phải chịu nhiều áp lực, chịu nhiều oan ức trong lòng khi bước ra khỏi căn nhà lúc đó nửa đêm. Cho nên Lê Sài Gòn cũng đã có làm một bài thơ, đó là bài Cánh Cò Gò Công. Và cái tựa đề này cũng là do tất cả quý vị, là do tất cả các cô, chú, bác, anh chị em đặt cho mình. Chỉ lúc đó thì mình không có cái tựa đề, mình chỉ làm thơ mà thôi. Vâng, một lần nữa Cali Sài Gòn cảm ơn tất cả quý vị đã đặt cái bài thơ này có tựa đề là Cánh Cò Gò Công cho Út Cường nhà ta. Và bây giờ chúng ta cùng chia sẻ bài thơ này, sau đó chúng ta nghe lại cái bài nhạc Cánh Cò Gò Công nha. Xin mời tất cả quý vị. Bỗng dưng ngồi nhớ chuyện xưa, cái thời còn bé, Cường chưa biết gì. Tham gia trong một cuộc thi giọng ca hát nhí chỉ vì đam mê. Cất cao giọng hát nhà quê, buồn nghe mang mát lòng xe sắc buồn. Con cò bé nhỏ Gò Công chợt vươn đôi cánh giữa lòng Tiền Giang. Nào ngờ đoạt giải quán quân, bầu chọn cả giải Mai Vàng Truyền Thông. Tưởng rằng đời sẽ hạnh thông, ai ngờ lại vướng vào vòng thị phi. Mẹ nuôi chợt bỗng ra đi giữa mùa Covid, buồn ghi khắc lòng. Nỗi đau còn ngập bến sông, con đò chưa trải cánh đồng thời gian. Thế sao nợ cắt khăn tan, đuổi Cường ra khỏi nơi căn nhà này. Mẹ ơi mẹ hỡi có hay, con quỳ lại mẹ mà cay đắng lòng. Đứa con mà mẹ yêu thương, mẹ vừa nhắm mắt họ đành nhẫn tâm. Nghẹn ngào ngoảnh lại bước chân, nén hương nhờ chị đốt thầm giùm em. Tương lai nào có con đường, con chọn im lặng vẫn không vừa lòng. Phỉ báng nhục mạ vừa xong, buông lời du khống chất chồng mẹ ơi. Thương mẹ con vẫn đợi chờ, cái nhìn nhân thế miệng đời đổi thay. Con tin sẽ có ngày mai, mọi người sẽ hiểu cả hai mẹ con mình. Bây giờ càng vững niềm tin, vì có bác Thụy, bác Sơn đỡ đần. Cảm ơn khán giả xa gần, ông bà, anh chị, tình thân sớm diện. Cảm ơn đất nước mọi miền. Cảm ơn cô giáo, cô tiên trong đời. Cảm ơn từ thuở nằm nôi, công cha nghĩa mẹ muôn đời không phai. Cảm ơn tất cả những ai
dẫu thương hay ghét, chẳng phai tất lòng. Tên con, ba chữ Hồ Văn Cường, Tiền Giang tiếng hát, có cánh cò gõ cốc. Vâng, bây giờ chúng ta nghe lời chia sẻ và nghe lại cái bài cánh cò gò cốc quý vị nha. Tens of thousands of dialysis patients like me. And me. And me. Strongly. Và thực hiện bài này cũng là do ca sĩ Văn Nhờ. Cánh đồng thời gian.
tiền gian có tiếng hàng cánh cò gò công. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị và khán giả. Những người nào, khán giả nào mới vô thì nghe lại nhạc phẩm này và chúng ta cùng chia sẻ với nhau những niềm vui cho Út Cường ngày hôm nay đã được FC Xanh Đọt Chuối từ miền Nam cho tới miền Bắc yêu thương trọn vẹn và luôn cả ở hải ngoại luôn nữa. Và đâu đó cũng có nhiều người đã từng hiểu lầm cháu Cường. Và bây giờ, sau khi ekip cũ Minh Trí đã lộ nguyên hình, gương mặt như thế nào và tư cách nhân phẩm như thế nào, ngày xưa, người này từng là người đã từng lên án trù dập cháu Hồ Văn Cường. Rồi bây giờ thì tất cả ai cũng hiểu rõ và nhiều người đã quay xe và cảm thương cho cháu đã gần một năm nay chịu đựng bao nỗi oan ức, phải không quý vị ha? Và trong tháng 10 tới đây, một tây tháng 10 tại Hà Nội Hòa Bình thì cháu sẽ có một cái show ca nhạc ngoài đó với nhiều tên tuổi nữa, hàng loạt ngôi sao ca nhí ở ngoài đó nữa. Bây giờ thì cháu đã có vững niềm tin hơn trên con đường nghệ thuật của mình rồi, vì đâu đó nỗi lòng của cháu đã được nhiều người biết. Cháu tuy không nói, không biện minh cho mình, không cần phân trần và giải bài nhiều như những người bên kia đã từng làm. Nhưng đâu đó, FC Xanh Đọt Chuối và tất cả khán giả trong ngoài nước cũng như hải ngoại đều hiểu được cháu, tấm lòng của cháu như thế nào đối với người mẹ nuôi. Vâng, cảm ơn tất cả quý vị đã cùng với mình chia sẻ và xin hẹn gặp lại tất cả quý vị trong một video clip lần sau. Xin chào!